ta? Bonjour Paris. Đây đây, Cam ơi, đi đường này. Ai vẽ đẹp thế? Hả Cam? Ai vẽ đẹp thế? Vậy Cam á? Hả? Dạ. Ngon không? Cảm ơn con. Trời ơi. Hạnh phúc không Cam? Giống như lần trước thì bây giờ thì bọn mình đang ở cô số 6, cửa exit 6 ở Terminal 2E. Bây giờ bọn mình sẽ đón Uber để đi về căn Airbnb ha. Bây giờ đang là 8 giờ sáng rồi nhưng mà trời thì vẫn chưa sáng đâu mọi người. Wow, rất ấm cúng mọi người ạ. Ánh đèn vàng phủ theo nguyện vọng của một ai đấy. Bọn mình tìm một căn 2 phòng ngủ của mọi người và có 2 toilet. Giống như cái chuyến đi Úc thì như vậy thì cả gia đình sinh hoạt sẽ tiện hơn. Bây giờ thì mẹ Loan đang nấu cho Cam bát mì cho mọi người xem này. Đây là phòng khách. Có một cái tivi to ở đây, xem được Netflix với cả YouTube. Đó. Nào Cam giới thiệu đi nào. Ok, tivi to đấy. Cái bếp này mọi người nhìn trông có giống nhà mình không? Kiểu mọi thứ nó được giấu hết. Nói chung là chuyến này đi với Cam ấy thì bọn mình cũng ưu tiên cái sự là tiện nghi là trên hết, thay vì việc là nó phải đẹp, nó phải tại vì là đi với Cam mà lại còn vào mùa đông nữa. Nếu mà không có sưởi, không có đầy đủ cái bếp đầy đủ để mà nấu nướng thì sẽ rất là bất tiện. Thì gặp cái bất tiện mà bọn mình cũng đã lường trước được, đấy là việc xách vali từ tầng 1 lên trên đây. Nhưng mà may là cái nhà này nó chỉ ở tầng B1, tầng 1 thôi mọi người ạ, chứ nó chưa phải là tầng 3, tầng 4. Chứ không là xách vali xong rồi cầu thang thì siêu nhỏ nên là cũng rất vất. Tủ lạnh người ta cũng ốp gỗ bên ngoài, rất là đúng style của vợ chồng mình. Ở đây có cả lò nướng này, rồi có cả một cái máy rửa bát âm gỗ như này. Nhà này thì sẽ không có điều hòa mọi người ạ, chỉ có lò sưởi thôi. Cũng giống như ở bên Úc thì bọn mình sẽ sử dụng một cái phòng ngủ để mà làm chỗ để quần áo, để vali thứ. Và thật ra là muốn tối mà ngủ ở trên này vẫn ngủ được. Đi sang bên này thì là một cái toilet ngoài. Một cái toilet ngoài cũng rất là rộng rãi. Phòng ngủ này thì cái giường nó sẽ rộng hơn. Cái giường kia nó là size 1m4, còn giường này thì nó là size 1m6. Có một cái nhà vệ sinh khép kín. Ở bên trong này là khu vực nằm đứng này khá là rộng. Căn lần trước bố mẹ ở bên này này Cam này. Cái nhà này này. Đây, còn đây là cái tiệm đồ vẽ. Đưa Cam qua đây sớm hơn chúng mình tưởng. Con vào đi, con vô đi.
Thích à? Anh nghĩ là mình mà đi vào mùa thu là cũng sẽ đẹp lắm đấy. Nhờ, tại vì là ở đây cũng toàn là lá phong ấy. Vui không bác Cam? Quá vui. Chắc là ngồi đây thôi nhưng mà mình phải vào mua bánh đã. Chắc gọi một cái đấy với cả gọi một cái. Ôi như cái to quá. Đây nó có size nhỏ đây. Cam ngồi đây cam tô luôn hả? Hả? Ở trong thì sẽ có nhân hạt sẻ cười và nhân sô cô la với cả sốt hạt sẻ cười ở bên trên. Thích thế, ngồi tô màu ở Paris. Cái này nhiều sô cô la bên cạnh. Vỏ bánh rất giòn và thơm bơm được rồi à. Ngon. Rất là ngon. Ngon nhỉ? Ngon quá. Thế là thỏ là mong ước nhìn thấy chó trong siêu thị nha. Giờ 15 phút sáng. Cả nhà chúng tôi rết lác này. Mẹ Loan làm đồ ăn sáng ở nhà luôn. Đây. Xúc xích, trứng. Hôm qua bọn mình mua ở trong siêu thị nhưng mà hôm qua chưa mua được bánh mì. Tất cả cho mọi người xem này. Mấy quả Việt quất siêu to luôn. To lắm. Bây giờ 9:30 bọn mình mới đi ra khỏi nhà. Tại vì là các nơi thì phải 10 giờ mới mở cửa ấy mọi người. Lạnh không Cam? Đi Cam. Đẹp nhỉ? Nó có nhiều hàng quán xong rồi kiểu rất là Pháp ấy. Mặc dù đã tới Pháp, đây là lần thứ 3 nhưng mà bọn mình đều chọn ở quận 11. Tại vì là mình thấy quận này thì nó không quá xa trung tâm. Ví dụ như là nhà thờ này hay là tháp Eiffel thì đi cũng không quá xa. Bên cạnh đấy thì ở đây nó cũng không bị quá là đông khách du lịch nữa và có rất là nhiều hàng quán bản địa. Như mọi người có thể nhìn thấy là các hàng cà phê rồi các brand san sát nhau ấy. Rất là tiện để mà mọi người đi du lịch và lại đặc biệt là đi với cả con nhỏ nữa. Cho nên là mọi người tham khảo quận 11 nha. Chúng mình sẽ vào đây để mua cà phê với cả matcha nha. Sau khi mà đi cà phê xong thì bây giờ chúng mình sẽ đi một cái bảo tàng về động vật ở ngay bên trong thành phố. Từ khu vực mà bọn mình ở ấy, đi sang bên này thì có 10 phút đi bằng Uber. Đó, thì ở đây sẽ có 3 khu chính. Một là khu công viên cây xanh rất là lớn và vào cửa hoàn toàn free. Khu thứ hai đấy là khu mà kiểu như bảo tàng có rất là nhiều các loại động vật. Thứ ở đây thì sẽ bị mất vé. Và cái thứ ba là có một cái vườn thú nhỏ nữa. Thì bây giờ chắc là chúng ta vào trong bảo tàng trước nhỉ? Tại vì chúng ta vào cửa này là cửa để vào bảo tàng trước mà. Người có thể thấy là có khá là nhiều những cái em nhỏ ở đây. Đó, tầm bằng tuổi Cam, quanh quanh tuổi Cam để đi cái bảo tàng này. Vừa mới vào cửa thì mọi người sẽ nhìn thấy có ngay một con bộ xương cá voi siêu to. Đây. Và hầu bảo như tàng đẹp nhờ. Em nhờ. Đây, hồi xưa lắm rồi đi. rất to. Tức là bây giờ con này nó vẫn đang còn con ạ. Nhưng mà đây là cái bộ xương của cái con này. Nhưng con bộ xương này thì mình nghĩ là lấy từ lâu rồi. Rất là đẹp. Cái kiểu không gian ánh sáng người ta làm ấy nhỉ, là cho mọi thứ nó huyền ảo. Ôi không gian đẹp quá.
cái kích thước ở ngoài đời 11 luôn đấy. Lại Đúng 11 rồi, luôn ở đấy. đây là người ta mô phỏng kích thước 11 mà. Nhưng mà mới đang nói rằng là thực sự mình chưa nhìn thấy hươu cao cổ ở Ở đâu? liệu nó có 11 không nhỉ? Tại vì nếu như mà mình nhìn ở trong vườn thú thì nó đâu có to như này đâu. No, ở trong vườn thú anh thấy còn to hơn ý mẹ. Thế hả? Cái đợt mà mình đi cái safari Phú Quốc nó còn to và cao hơn mà. Wow, Ở đâu? đẹp ha các. Gallery of Evolution thì nằm ngay trung tâm Paris, là một trong những bảo tàng khoa học về tiến hóa ấn tượng nhất tại Pháp. Nơi đây kể câu chuyện về sự tiến hóa của sự sống ở trên trái đất, từ những sinh vật cổ đại cho đến thế giới động vật ngày nay. Bước vào không gian rộng lớn này, bạn sẽ bắt gặp hàng trăm mẫu vật động vật được trưng bày sống động, từ những loài quen thuộc cho đến sinh vật quý hiếm đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng. Ánh sáng, âm thanh và cách sắp đặt hiện đại giúp cho mỗi bước đi như một hành trình xuyên thời gian vậy. Nơi đây không chỉ là một nơi chỉ để chiêm ngưỡng thôi đâu, mà còn là một nơi để nhắc nhở cho chúng ta về mối liên kết giữa thiên nhiên và con người, cũng như là trách nhiệm để bảo vệ sự đa dạng sinh học của hành tinh chúng ta. Bảo tàng này thì mình thấy rất là trực quan, đẹp và thú vị, không phải chỉ dành cho các em nhỏ thôi đâu, mà mình nghĩ rằng là người lớn đến đây cũng sẽ thấy rất là thích đấy. Nếu có cơ hội đến Paris thì mọi người đừng bỏ qua địa điểm này nhé. Ô mọi người, bọn mình có phát hiện ra một điều là cái đèn ở đây ý, mọi người sẽ để ý là nó sẽ đổi màu. Thì bây giờ đó mọi người có nghe được cái âm thanh như kiểu sấm chớp không? Có nghĩa đây là trời đang kiểu mưa giông bão. Còn lúc nãy thì khi mà trời màu cam, đèn màu xanh lá thì là kiểu trời nắng. Còn bây giờ là đang giông bão á Cam? Ở ngoài hả? Không, ở trong này người ta đang mô phỏng cái môi trường ấy, là bây giờ kiểu thêm cả âm thanh và ánh sáng nữa ấy. Đằng sau chúng mình là cái bảo tàng mà chúng mình vừa mới đi vào xem này mọi người. Đó, đây là cái công viên ở bên Bây giờ ngoài. là hơi hơi nắng Nếu mà đi mọi cả người đi vào đây vào mùa hè, mùa xuân hay là mùa thu, mình nghĩ sẽ rất là đẹp luôn đấy. Tại vì là cây cối ở đây và cả cái thảm thực vật ở đây nó sẽ rất là phong phú, rất là đẹp. Thực ra nó cũng chỉ có khu này với khu này là hết. Đúng rồi, cái nhà xa xa đằng này mọi người, cái nhà xa xa này nó là nơi mà trưng bày những cái trưng bày những cái hóa thạch của khủng long. Tí nữa chúng ta cũng sẽ đi vào đó và sau đấy thì cửa exit về bên đấy để đi về luôn. Ồ, đây là vườn thú ở ngoài trời thật mọi người ạ. Mình cứ nghĩ là ở trong nhà nhưng mà đây, đường công cộng ở trong công viên như thế này. Và cứ đi dạo thôi thì hai bên sẽ là các chuồng, các con vật. Nhưng mà cũng vẫn đang chưa thấy con thú nào cả. Chắc là trời quá lạnh. Đằng kia có một con báo đấy. Ở đây có một con báo to lắm. Tôi không biết là mùa này có không. To bằng mẹ á. Bố nghĩ là hiếm có con gì to bằng mẹ lắm. Đó. Cái khu vườn trong nhà kính nữa, nhưng mà hình như anh cảm giác là hôm nay không mở mẹ ạ. Lối kia anh cũng thấy chặn đấy. Đúng rồi. Anh nghĩ chắc là kia người ta đề cái biển kia là hôm nay không mở rồi. Kiểu như mùa này không mở ấy, cây cối nó cũng bị héo hết rồi kìa. Nhưng mà trong đấy là cây chuối kìa. Kiểu ngay dưới chung cư mình cũng có cây giống vậy. Nó vẫn đẹp nhưng mà đúng là mình nghĩ là mùa hè hoặc là mùa xuân gì đấy nó sẽ còn rực rỡ hơn nữa. Anh nghĩ là như cái đợt tầm tháng 5, tháng 6 mình đi ở đây sẽ rất là xanh đẹp ấy. Mà lúc đấy mình không biết đến chỗ này mình không đi. Chiều ngày hôm nay thì đầu tiên bọn mình định đi qua khu Le Marais, nhưng mà tại vì đột nhiên là trời có nắng và trong xanh mọi người ạ, cho nên là bọn mình quyết định là sẽ đổi lịch trình. Bọn mình sẽ đi qua tháp Eiffel. Cũng 6 năm rồi kể từ lần đi Paris năm 2019 thì lần này bọn mình mới đi lại tàu điện ngầm, tại vì là cũng muốn cho em Cam trải nghiệm mọi người. Thú thực thì đi metro ở Pháp thì vợ chồng mình cũng hơi ái ngại một chút, tại vì nó khá là phức tạp, cũng như là cái cơ sở vật chất thì mọi người có thể nhìn thấy là khá là cũ.
Mình cũng có hỏi bạn mình là tại sao họ không nâng cấp lên, thì bạn mình còn nói là tại vì cái lưu lượng sử dụng một ngày nó quá là lớn cho nên việc nâng cấp tàu nó không khả thi. Lúc này thì mình gặp được một cái bác này, bác ý hỏi bọn mình đến từ đâu thì bọn mình nói là đến từ Việt Nam, rồi bác ý hết lời ca ngợi Chủ tịch Hồ Chí Minh, rồi cũng nói là bác Hồ đã từng đến Pháp để học tập và bác Hồ cũng là một người rất là tuyệt vời ấy mọi người. Lúc này thì bọn mình bị đi nhầm ga mọi người ạ. Bọn mình có đi lên để mà xem một cái bản đồ, bọn mình chưa có nhờ nhá, bọn mình chỉ đang đứng để loay hoay xem bản đồ thôi thì đột nhiên có bác gái này, bác di chuyển rất là khó khăn rồi cũng không nói được nhiều tiếng Anh, nhưng mà chỉ thấy bọn mình đang kiểu đứng hơi lơ ngơ thôi là bác ấy giúp bọn mình hết cỡ luôn đấy mọi người. Bác ấy còn đứng lại để xem là bọn mình còn phải cần giúp đỡ gì không, rồi bọn mình có đi được theo như lời bác ấy chỉ dẫn hay không. Nói chung là tự nhiên bọn mình cảm thấy rất là ấm lòng ấy, tại vì ở một nơi xa bọn mình gặp được rất là nhiều những cái người tốt, cũng giống như việc là bọn mình cũng đã từng giúp khách du lịch nước ngoài tại Việt Nam ấy, thì bây giờ khi mà đi du lịch nước ngoài có những cái khó khăn mà gặp được một cái người giúp đỡ thì vợ chồng mình cảm thấy rất là vui. Cuối cùng thì vợ chồng mình đi lên trên và quyết định là gọi Uber để đi cho nhanh, tại vì là cái khoảng thời gian mà có hoàng hôn nó rất là ngắn, cho nên là tranh thủ qua đây, qua đúng vào cái thời điểm mà tháp Eiffel mặt trời đang xuống ấy thì trông nó sẽ rất là đẹp. Bọn mình đi tới bến tàu và bắt cái chuyến tàu để đi dọc theo sông Sen theo cái vé mà bọn mình đã mua trước đó. Chúng mình lên tàu rồi đây. Cái tàu này khá là to á mọi người. Nhìn từ xa cứ tưởng kiểu nhỏ nhỏ ít chỗ thôi, thế mà rộng phết. Có vẻ như là chiều ngày hôm nay thì hoàng hôn đẹp nhất là lúc bọn mình đếm rồi. Còn bây giờ thì lại nhiều mây rồi mọi người ạ. Đây nhá. Đang ngồi đâu? Đang ngồi ngoài đi. Cái tàu này thì nó sẽ đi 2 chiều nhá. 2 chiều, tổng 2 chiều là 1 tiếng 10 phút. Thì nó xuất phát từ bến này và nó cũng sẽ về bến này luôn. Yeah. Trong một ngày thì sẽ có rất là nhiều những chuyến tàu để mọi người có thể lựa chọn cái khung giờ hợp lý. Chuyến tàu đi dọc sông Sen kéo dài hơn 1 tiếng là một cách khá là thoải mái để có thể tham quan Paris, đặc biệt là nếu bạn không muốn di chuyển quá là nhiều. Tàu chạy chậm, ổn định và có chỗ ngồi ở bên trong và bên ngoài để phù hợp cho cả người lớn và trẻ nhỏ. Trong suốt quá trình tàu chạy thì tàu đi qua nhiều địa điểm nổi tiếng như là tháp Eiffel, nhà thờ Đức Bà, bảo tàng Louvre hay là những cây cầu lớn nhỏ bắc qua sông Sen. Nếu ngồi ngoài boong thì bạn có thể chụp ảnh khá là dễ vì tàu không rung mạnh. Còn nếu ngồi ở trong khoang ấy thì thường sẽ có thuyết minh bằng nhiều ngôn ngữ để nghe và hiểu thêm về lịch sử và các địa điểm mà chúng ta đã đi qua. Nhìn chung đây là một trải nghiệm đơn giản, dễ sắp xếp lịch trình trong ngày, vừa nghỉ chân vừa ngắm cảnh, phù hợp để xen kẽ giữa những ngày tham quan Paris mà mọi người phải đi bộ nhiều, cho nên là mọi người thử tham khảo nha. Nên đi nha mọi người. Mà đi vào tầm bọn mình đi là rất là đẹp. Lúc bọn mình đi là 5 giờ hôm, khi là tàu bắt đầu khởi hành. Thì cái thời gian này mọi người có thể xem là trên điện thoại thời tiết người ta báo là mấy giờ thì sẽ bắt đầu mặt trời lặn. Xong đấy là mình sẽ ngắm hoàng hôn và mình sẽ có thể là ngắm lúc mà thành phố bắt đầu lên đèn. Cái rất là đẹp. Đẹp lắm mọi người ạ. Thế là bình thường mùa hè sẽ là 7 giờ, còn mùa đông chắc là 6 giờ. Thì cứ đến giờ tròn đấy mọi người, 6 giờ, 7 giờ, 8 giờ thì cái đèn này nó sẽ thì tháp Eiffel nó sẽ nháy khoảng tầm 5 phút. Nhìn ở ngoài rất là lung linh luôn, cho nên là nếu mà có dịp thì mọi người nhớ ghé qua tháp Eiffel vào buổi tối ha. Buổi tối cái hôm đó rất là lạnh luôn, cho nên là còn gì tuyệt vời hơn cả nhà đi ăn cơm với cả đi ăn phở ở Việt Nam, đúng không? Nói chung đồ ăn Việt Nam vẫn là một cái gì đó mãi đỉnh mọi người ạ, đặc biệt là ăn trong thời tiết mùa đông. Dự báo là cả tuần mình đi là sẽ mưa và mây mà. Đúng rồi, may mắn quá luôn. Ngày hôm nay thì bọn mình sẽ dự kiến là sẽ chỉ đi loanh quanh ở đây thôi. Bây giờ sẽ đi cà phê sáng một chút. Sau đó mẹ Loan đi mua đồ và hai bố con mình cũng sẽ đi mua đồ cho Cam. Mình quyết định là sẽ ngồi ở Starbucks bởi vì có một cái chỗ ngồi ngoài rất là thoải mái. Hai bạn ý tặng cho Cam cái chocolate. Đồng tiền vàng, cái này giống sô-cô-la ngày xưa mà mẹ hay ăn ấy. Hôm nay là Cam đang mặc quần tất này rất là ấm luôn. Ở trong có lót lông, Cam có thấy lạnh không?
Hôm nay thực ra là thời tiết có vẻ là ấm lên rất là nhiều rồi. Sau mấy lần đi Pháp ấy thì bọn mình thấy rằng là có một cái thói quen của người Pháp nó khá là hợp với mình nhưng lại không hợp với mẹ Loan lắm. Tại vì mình là một người rất là thích uống đồ uống nóng. Kể cả ở Sài Gòn đi mình cũng rất là hay gọi đồ nóng. Nhưng mà mẹ Loan và Cam lại là những người rất là thích uống đồ lạnh. Nhưng mà ở bên Pháp ấy thì tại vì đây là xứ lạnh ấy mọi người, bản thân họ cũng là những người mà hầu như là chỉ có uống đồ nóng thôi. Cái đợt mà tháng 5, tháng 6 bọn mình tới đây ấy, mặc dù trời nóng như mùa hè nhá, có những hôm 30 mấy độ, nhưng mà đi gọi cà phê thì auto là các cửa hàng là chỉ có cà phê nóng, chỉ có đúng Starbucks là có đồ uống lạnh và cà phê lạnh là nhiều. Còn ví dụ như một vài những cái cửa hàng mình đi ý, uống hầu như là chỉ là hot thôi, chỉ là kiểu đồ uống nóng thôi. Đấy là một cái thói quen của người Pháp. Vẫn nghĩ là chỉ có cà phê thôi, còn ví dụ matcha chứ các thứ thì vẫn có lạnh nhiều. Ôi nóng dẫy luôn ấy, nóng bỏng luôn ấy, đúng. Nhưng mà đúng gu của mình là thích kiểu như là đồ uống rất nóng như thế này. Cam thì giống mẹ cũng thích uống đồ lạnh hơn là đồ nóng. Nóng quá. Cũng hỏi là mình là đến từ Japan à. Tao bảo không, mình đến từ Việt Nam. Xong bảo là Việt Nam kiểu beautiful country, các thứ nọ kia. Sau mấy ngày di chuyển cũng nhiều ấy thì ngày hôm nay bọn mình muốn dành nguyên ra một ngày để đi phục vụ sở thích của tùy từng người. Mình nghĩ rằng là đi cả gia đình với nhau ấy thì cái việc mà tôn trọng sở thích của từng người nó cũng rất là quan trọng với mọi người. Như vậy thì nó mới tạo được một cái cảm giác là đi đâu cả nhà nó sẽ được thoải mái. Nếu như các bạn đã theo dõi gia đình Cam đủ lâu ấy thì cũng biết là cái cách mà bọn mình đi du lịch làm sao để được tận hưởng nhiều nhất có thể. Bọn mình luôn ưu tiên cái cảm giác, cái cảm xúc của những thành viên trong gia đình, chứ không phải là cái thành tích, con số là bọn mình đã đi được bao nhiêu nơi, bao nhiêu điểm. Mình nghĩ rằng là đi chất lượng thì sẽ hơn số lượng với mọi người. Chính vì vậy những cái nơi mà bọn mình đã đi qua thì đều để lại cho bọn mình những cái cảm giác rất là thích này, rất là lưu luyến, và đó cũng như là những cái động lực ấy để cho vợ chồng mình tiếp tục cố gắng hơn trong cuộc sống để bọn mình có thể trải nghiệm được càng nhiều nơi hơn nữa trên thế giới rộng lớn này. Đúng rồi, lấy luôn. Có nghĩa là những ai cần thì ai không cần thì người ta sẽ để ở đây. Còn những ai cần người ta sẽ lấy để lấy luôn con ạ. Bây giờ thì chúng mình đang ở dưới chân chung cư nhà Cúc Anh với Thủy. Bạn nào mà đã xem vlog trước thì 2 vlog trước bọn mình đi Pháp đi thì để chắc là cũng biết Cúc Anh với Thủy rồi đúng không ạ? Đây bọn tôi đi sâu vào. Ok. Đây. Đấy 3-4 quyển luôn. Quyển 3 quyển. 2 quyển truyện. 3 quyển truyện. Tiếng Pháp hay là tiếng Anh? Anh Thì tôi sẽ lại phải Đây. Hello. Bonjour. Bonjour. Đây, bạn tôi đây rồi. Hôm nay là một ngày quan trọng. Chúng tôi đã dậy từ 6 giờ sáng chuẩn bị. Tận tôi 5 giờ. Bác 5 giờ á? Bình thường thì mùa đông này bảo tàng Louvre 10 giờ mới mở, nhưng mà hôm nay sự kiện tranh này của em Cam thì 9 giờ là đã đón khách rồi. Bây giờ đang là 9 giờ 15 thì từ 9 giờ đến 10 giờ sẽ là chụp ảnh tự do, cho nên là bọn mình sẽ chỉ qua trước khoảng tầm 30 phút thôi. Bây giờ thì bọn mình sẽ đi vào bên trong khu vực bảo tàng ha. Đây là bên ngoài của khuôn viên bảo tàng. Ở bên đường ấy mọi người thì bình thường cũng sẽ có những cái triển lãm của những tác giả khác. Wow, xúc động nhờ. Cái cửa này là 2019 là năm đầu tiên vợ chồng mình tới Pháp thì vợ chồng mình đến bảo tàng Louvre thông qua cửa này. Triển lãm tranh của em Cam là sẽ đi vào cửa này. Đi thì Cam quyết định là Cam chọn áo dài, tại vì là cái bức tranh của Cam ấy thì là vẽ về chủ đề Việt Nam, chú bộ đội Việt Nam, cánh chim tung bay giữa hòa bình. Cho nên là Cam đang bảo là Cam muốn mặc áo dài cho nó tinh thần Việt Nam. Lúc đầu là bọn mình cũng bảo, tại vì sang đợt này thì lúc đầu xem dự báo thời tiết là trời rất là lạnh luôn, cho nên bọn mình cũng nghĩ là mặc áo dài thì sợ là sẽ bị cóng quá ấy. 4 độ. 4 độ, hôm nay còn đang 4 độ thôi. Thế nhưng mà
Đến phút cuối thì vẫn quyết định là Cam vẫn muốn mặc áo dài và phải là màu đỏ. Và cùng với lúc đấy, khi trước chuyến đi này thì bọn mình lại có đi một cái event của Xéo Sọ. Thế là nói chuyện với cả cô Hằng là cô là chủ tiệm Xéo Sọ. Đấy, thế là cô có bảo là thế này để cô sẽ may gấp cho Cam. Thế là vừa hay trước hôm đi, 1-2 hôm là bọn mình đã nhận được áo dài và Cam mặc vừa in luôn. Bây giờ chúng mình đi tìm khu vực tranh của Việt Nam nhé. IAP Mia Art là một cuộc thi vẽ tranh quốc tế dành cho thiếu nhi và thanh thiếu niên, được tổ chức với mục tiêu tạo cơ hội cho các em thể hiện được khả năng hội họa và giao lưu nghệ thuật cùng bạn bè ở trên nhiều quốc gia. Cuộc thi năm nay thì có sự tham gia của 18 quốc gia trên thế giới. Cuộc thi thường được mở ở nhiều độ tuổi khác nhau, từ mầm non cho đến học sinh trung học, với hình thức tham gia khá là linh hoạt. Mỗi năm thì cuộc thi sẽ đưa ra những chủ đề mang tính giáo dục như là hòa bình này, môi trường, gia đình, ước mơ hay là văn hóa của các quốc gia. Thí sinh vẽ tranh theo chủ đề này sẽ gửi vào dự thi thông qua trường học, trung tâm mỹ thuật hoặc là tự đăng ký cá nhân cũng được. Các tác phẩm sẽ được chấm dựa trên ý tưởng này, khả năng thể hiện và sự sáng tạo phù hợp với cả lứa tuổi. Điểm đặc biệt của cuộc thi là những tác phẩm đạt giải cao hoặc được lựa chọn xuất sắc sẽ có cơ hội tham gia triển lãm nghệ thuật quốc tế tại Pháp. Mọi người có thể nhìn thấy là ở đây có rất là nhiều những cái tác phẩm của các bạn khác ở Việt Nam mình thì đang treo ở bức tường này, thì sẽ phân ra theo độ tuổi các bạn. Như Cam, bức tranh này của Cam là ở độ tuổi tiểu học và được giải nhì khu vực miền Nam Việt Nam. Đó, thì là ở cấp độ tiểu học. Còn cái bức tranh giải nhất đây, bức tranh giải nhất khu vực miền Nam ở cấp độ tiểu học là bức tranh này, là của một bạn là người Hàn Quốc đang sinh sống tại Việt Nam mình. Đấy, đồng giải nhì với bạn Cam ở cấp độ tiểu học là bức này. Đấy. Đối với bạn Cam thì bọn mình cũng đã nhìn ra khả năng cũng như là đã cho Cam học vẽ ở trung tâm từ khi Cam mới còn 5 tuổi. Và đây là một trong những cuộc thi đầu tiên mà Cam tham gia. Bọn mình nghĩ rằng đây sẽ là một trải nghiệm mang cái tính khích lệ lớn này, giúp cho bạn ấy tự tin hơn với năng lực hội họa của mình. Đồng thời thì khi sang Pháp nhận chứng chỉ thì sẽ có thêm tư liệu cho hồ sơ nghệ thuật ở trong tương lai, cũng khá tốt cho bạn ấy nếu như là bạn ấy xác định đi theo con đường này lâu dài. Nhìn chung thì cuộc thi của bạn Cam là một sân chơi sáng tạo mang tính giao lưu quốc tế, dành cho những bạn nhỏ yêu thích vẽ tranh và muốn thử sức trong môi trường nghệ thuật rộng mở. Năm nay là năm đầu tiên cuộc thi được tổ chức tại miền Nam Việt Nam và bạn Cam được giải nhì ở lứa tuổi tiểu học từ 6 đến 11. Thì mình nghĩ rằng đây cũng là một cái niềm vui, một thành quả cho cái sự quyết tâm cũng như là cái sự cố gắng của bạn với cái niềm đam mê của chính bản thân mình. Buổi chiều ngày hôm đó, sau khi mà em Cam nhận chứng chỉ xong thì bọn mình có đi bộ cùng với cả Thủy và Quốc Anh đi ăn mì ramen. Sau đó thì cả nhóm mua trà sữa và quay lại khuôn viên ở trong bảo tàng Louvre để ngồi. Vào đợt xuân hè bọn mình đi, khuôn viên cây cối ở trong này rất là đẹp luôn, nhưng mà tới mùa đông thì mọi người nhìn thấy nó trơ trụi lá luôn, hầu như chả có gì cả. Sau đó thì Quốc Anh chụp cho cả nhà những bức ảnh rất là đẹp để cả nhà có thể lưu lại những cái kỷ niệm mà lần đầu tiên đầy đủ thành viên trong gia đình đi Paris cùng với nhau. Way too quiet in the house. I'm just wasted on the couch. 'Cause I don't wanna feel anything. Wish you'd stayed here beside. In the corner of the crowded. Em nghĩ là ngày mai bọn em sẽ quay lại. Tuyệt vời quá, Vâng. có gì ngày mai cả nhà mà có Ngày mai là mình quay lại sẽ đây mở cửa vẫn từ giờ. 8:30 sáng ạ. Dạ, mình Ok. sẽ ở đây từ 8:30 sáng ạ. Chiều ngày hôm Đó, nay cho thì nên là mọi người- mình đi ăn với Thủy và Quốc Anh. Đẹp ha? Quốc Anh với Thủy có giới thiệu đây là một trong những cái nhà thờ cũng rất là đẹp, mà thường thì mọi người không hay đến đây nhiều. Thường thì dân local người ta đến đây thôi, có tên là Saint-Sulpice. Mình phát âm có thể không chuẩn đâu mọi người. Wow, đẹp quá. Are near, taking steps to keep my distance. I don't wanna fall.
am I strong enough to guide my heart away from it all? I won't call your name, it's already carved in the air. I won't light the flame, it's already burning when you are near. Thế hả? Nhưng phải xếp hàng không? À, hóa ra là cô chú đưa Cam về đây à? Để mua hot chocolate. Oh wow. Bọn mình cứ tưởng là đi chụp ảnh vui vui thôi. Oh. Cô Thủy cả chú cô Anh bảo là hot chocolate ở đây rất ngon, cho nên là muốn cho Cam thử. Nó sánh nhờ mà nó không bị chua đậm ấy. Ngon quá. Bye bye. Hẹn tháng sau gặp lại. Hẹn tháng sau gặp lại nhá. Chúc Mon khỏe mạnh ngoan ngoãn. Tới sang là bye. Sau khi mà chia tay cô Anh và Thủy thì bây giờ cả nhà mình đang đi qua bảo tàng Louvre mọi người ạ. Bọn mình có đặt lịch tham quan bảo tàng vào lúc 4 giờ. Bây giờ thì đang là ở 4 giờ 5 rồi. Không biết sẽ phải xếp hàng như thế nào ấy. Thực ra là bọn mình định là ngày mai, ngày cuối cùng thì bọn mình sẽ đi Louvre. Tại vì là Cam thì vẫn là muốn vào trong Louvre để tham quan. Thế nhưng mà lúc mà bọn mình định đặt vé cho ngày mai thì mình phát hiện ra là ngày mai họ đóng cửa, họ không có hoạt động nữa. Tại vì họ đang bảo trì một cái phòng tranh nào đấy ở trong đấy. Thế là bọn mình search thì còn có đúng cái slot vé là 14 giờ thôi, và 18 giờ 30 là sẽ đóng cửa. Bọn mình đã lấy được vé đây rồi và bây giờ thì bọn mình sẽ cùng nhau vào ha. Cũng là lần đầu tiên mà vợ chồng mình vào bảo tàng Louvre luôn. Nhà mẹ nhờ. Nhưng mà bố mẹ chưa bao giờ vào hẳn trong cả các bạn ạ. Chúng ta sẽ phải kiểm tra an ninh ở đây. Mình tạm thời tắt máy quay ha. Đi xuống đây. Xuống đây. Đây mới xuống là cái tầng hầm ở hôm qua thôi ấy. Ôi dồi, lần đầu tiên bọn mình vào đây mọi người cũng hơi loạn một chút. Xong rồi vé viết rồi nó có nhiều những cái nhánh để làm sao đến được Mona Lisa. Mẹ ơi từ từ. Đây, giờ mình sẽ phải xem cái bảng này. Đẹp không cơ? Cam hồi hộp không? Trước mặt rồi đấy. Cam ơi, Cam hồi hộp không con? Hồi hộp đúng không? Bố biết là Cam thích mà. Thế ra bia giờ này cũng hợp lý, tại vì là mọi người cũng về bớt rồi ấy. Bảo tàng Louvre thì nằm ngay ở trung tâm Paris bên bờ sông Seine và được xem là một trong những bảo tàng lớn nhất cũng như là nổi tiếng nhất ở trên thế giới. Mọi người có biết không là trước khi trở thành bảo tàng, Louvre từng là một trong những pháo đài được xây dựng từ thế kỷ 12, sau đó là cung điện hoàng gia của các vua Pháp suốt nhiều thế kỷ. Đến năm 1793, sau cách mạng Pháp, Louvre chính thức trở thành một trong những bảo tàng công cộng. Ngày nay, đây là nơi lưu giữ hơn 35.000 tác phẩm nghệ thuật trải dài từ thời cổ đại cho đến thế kỷ 19. Để tham quan hết bảo tàng một cách chi tiết, có thể các bạn sẽ mất tới vài ngày đấy. Nhắc đến Louvre thì nhiều người sẽ nghĩ ngay đến bức tranh Mona Lisa của Leonardo da Vinci. Tuy nhiên, ngoài Mona Lisa thì bảo tàng còn có rất là nhiều những kiệt tác khác. Một điểm nhấn đặc biệt của Louvre chính là kim tự tháp kính ở bên trong, được xây dựng vào năm 1989. Thiết kế hiện đại này từng mang rất là nhiều tranh cãi, nhưng mà đến nay nó trở thành một cái biểu tượng quen thuộc của bảo tàng khi mà mọi người muốn check in tại đây. Dù đã tới bảo tàng Louvre vài lần nhưng đây là lần đầu tiên mà vợ chồng mình vào bên trong bảo tàng. Em Cam
Cam muốn xem tận mắt bức tranh Mona Lisa, cho nên là bọn mình quyết định là dành buổi chiều ngày hôm nay để đi. Tuy nhiên bức tranh này ở bên ngoài khá là nhỏ và khoảng cách xem cũng xa, cho nên là khó mà có thể nhìn thấy được chi tiết. Một tip nhỏ mình muốn dành cho mọi người đó là mọi người nên đi qua khu vực tranh Mona Lisa vào khoảng sau 4 giờ. Lúc này thì các đoàn tour du lịch đã vãn hơn rất là nhiều rồi. Chúng ta có thể dễ dàng thưởng thức bức tranh này hơn nhé. Hôm nay là ngày cuối cả nhà mình ở Paris. Bây giờ thì cả nhà mình đang đi uống một cái tiệm một cái tiệm khá là nổi tiếng về hot chocolate ở đây. Hôm nay là thứ hai mọi người, cho nên là nhiều hàng quán gần như là sẽ không mở đâu. Và hy vọng rằng là cái tiệm mà bọn mình định uống thì người ta vẫn sẽ mở như bình thường. Sau bọn mình là một cái tiệm bánh ấy mọi người. Nói chung là đi đâu cũng sẽ ngửi thấy mùi bánh nướng thơm bơ. Có mở mọi người ạ. Hy vọng rằng là có chỗ ở ngoài ngồi nó sẽ dễ chịu hơn. Mẹ uống gì? Đúng rồi. Wow, từ 1927 à? Tiệm này có từ 1927. Là có cái kem luôn. Nhưng mà có phải là cái chocolate đấy đúng không? Đúng rồi. Cho con uống trà. Cho cái bình này rồi. xinh quá. Xong rồi Cam sẽ cho whipped cream này vào. À đây bánh của Cam đây. Đây là bánh của bố. Sao nó giống bánh chocoba vậy bố? Công nhận nó giống bánh chocopa nhỉ? Theo mẹ là nên ăn cái kem trước không? Cái kem đấy thì sẽ múc cho vào hot chocolate. Đó, có sau con ngoáy đều lên. Con dùng dao con cắt nó ra cũng được. Cái đó chocoba là đúng rồi. Con ngoáy giống như bố con mình xem ở trên Instagram ấy. Như này. Đúng rồi. Sau con uống thử thêm. Nó không phải kiểu sánh đặc như thế. Nhưng mà mẹ lại thích kiểu này. Chocolate uống cũng được. Được mà. Xong rồi Cam lại cho kem vào. Rất chuyên nghiệp. Chuyện bố mà lị. Nhưng tiệm này cũng viral đúng không? Đúng rồi, tiệm này cũng viral mà. Hear my words. I've been waiting for quite some time, and I don't know if you have heard that in my world you're the light. Yeah, yeah. So buy me time. Ok, có lẽ là hôm nay là ngày cuối của bọn mình rồi. Không phải có lẽ nữa mà sáng ngày mai thì bọn mình cũng sẽ ra sân bay từ sớm. Cho nên là chắc là bọn mình cũng sẽ chuẩn bị kết thúc vlog này ở đây. Nhưng mà trước khi kết thúc vlog này thì bọn mình nghĩ rằng đây cũng như là một cái kỷ niệm mà bọn mình sẽ muốn nhớ mãi. Cho nên là chắc là cũng chia sẻ thêm với mọi người nữa. Rất là khác những cái vlog khác. Vlog này mình nghĩ rằng là nó sẽ recap cái chuyến đi này của gia đình mình. Nó là một cái kỷ niệm của gia đình mình hơn là những vlog là sẽ chia sẻ kinh nghiệm để mọi người Đi du lịch. có thể đi du lịch, đi đây đi đó. Nói chung là chuyến đi này mục đích chính của bọn mình là để cho em Cam nhận giải ở bảo tàng Louvre. Thì cái việc đó thì bọn mình cũng đã làm được rồi và rất là thành công. Bố muốn nói rằng là nếu mà để mà nói sống với đam mê ấy, thì bố nghĩ rằng là Cam đang sống với cả hai người đang rất là gọi là thiết thực, bằng chứng sống cho việc là hết mình với đam mê thì sẽ như thế nào. Nói như vậy tại vì là năm lớp 11 ấy mọi người, chắc là mình cũng đã từng kể câu chuyện này rồi. Năm lớp 11 mình tình cờ mình đi đóng phim và sau đó thì mình có niềm đam mê về diễn xuất. Chính vì vậy mà sau đó thì mình thi vào trường đại học sân khấu điện ảnh khoa diễn viên để thỏa mãn cái niềm đam mê diễn xuất của mình. Sau đó thì mình cũng tham gia các cuộc thi và bản thân cuộc thi Cầu Vồng cũng là một trong những cái cuộc thi mà mình đã chứng tỏ được cái khả năng của mình. Và mặc dù là được giải quán quân nhưng mà mình nghĩ rằng là sau đó thì nó mới là cái câu chuyện mà kiểu mở ra cho mình rất là nhiều những cái cơ hội khác.
mà mình có thể thỏa mãn được cái niềm đam mê diễn xuất đấy của mình. Nhưng mà sau đấy thì mình đóng phim ít hơn, nhưng mà mình vẫn có thể thỏa mãn được cái niềm đam mê về phim ảnh, về nghệ thuật, với làm việc với ống kính bằng những cái vlog như thế này, chia sẻ với mọi người, rồi qua những video mà do mình tự quay, tự chụp, tự dựng, rồi tự hậu kỳ thêm nhạc nên các thứ, mình vẫn được làm việc với ống kính để thỏa mãn cái niềm đam mê đó. Còn với Mẹ Heo thì chắc là niềm đam mê với thời trang. Và bản thân Mẹ Heo thì cũng từ những ngày đầu thì cũng đã mở cửa hàng thời trang rồi, mặc dù là không được ông ngoại của Cam gọi là ủng hộ cho lắm khi cái thời gian đầu mới mở, nhưng mà rồi Mẹ Heo cũng chứng minh được với ông, tại vì ông cho một khoảng thời gian là khoảng mấy tháng thôi, nếu mà trong trường hợp làm được thì sẽ duy trì, còn không thì là nghỉ luôn. Thì mẹ Loan cũng đã chứng tỏ được cái khả năng, cái niềm đam mê của mẹ Loan, và hồi đó thì có mượn ông bà một cái khoản vốn nho nhỏ nhỉ, nhưng mà sau đấy thì chỉ hơn 1 tháng thôi là mẹ Loan đã hoàn trả được cho ông bà rồi, thì cũng chứng minh được cái niềm đam mê đấy của mình. Thì và đến ngày hôm nay là 11 năm rồi thì cửa hàng 22 của bọn mình vẫn cứ duy trì. Đó, sau đó thì mẹ Loan áp dụng cái niềm đam mê thời trang của mẹ Loan vào đời sống. Ví dụ đây chúng mình ăn mặc nước các thứ như này cho cả nhà, rồi những cái thẩm mỹ, những cái đẹp, những cái nội thất trong gia đình, những cái mẹ Loan có một niềm đam mê bất tận với cái đẹp mọi người ạ. Đấy, đang đi với Cam ấy, xong rồi kiểu như là cửa hàng nào lúc mà bố Kiên đi về lấy pin ý, thế là mẹ dắt Cam đi vào các cửa hàng, xong vào thì mẹ cũng chỉ ngắm nghía, xong Cam hỏi mẹ là sao mà mẹ cứ ngắm đấy, mẹ không mua. Thế mẹ bảo là kiểu như là mẹ chỉ thích ngắm thôi, tại vì là mẹ rất là thích nhìn những cái người ta kiểu thiết kế, người ta kiểu sáng tạo thiết kế ra những cái ý tưởng đấy. Nói chung là mẹ bảo với Cam là mẹ chỉ thích ngắm thôi, tại vì mẹ rất là thích những cái đẹp, với cả là thích những cái mà xem kiểu người ta kiểu sáng tạo ra, đúng không, cái ý tưởng của người ta, cho nên là mình rất là thích. Nói chung là kể câu chuyện như thế với mọi người để muốn mọi người hình dung là đấy là những cái mà từ bố mẹ là bọn mình đã được nuôi dưỡng, và cũng tự mình nuôi dưỡng những cái ước mơ của mình, cho nên là đến khi mà bọn mình có Cam ấy thì bọn mình cũng luôn bảo với nhau rằng là thực ra thì ông trời chỉ cho mỗi một người một cái khả năng nào đấy thôi, và đôi khi thì sự kỳ vọng của người khác chưa chắc đã là cái khả năng của con mình. Cho nên là điều mà bọn mình luôn luôn muốn ở Cam đấy là tìm ra đâu được là cái khả năng của con, và cũng là cái sở thích của con. Đôi khi cái sở thích của mình cũng chưa chắc đã là cái khả năng của mình đâu, cũng có thể là ví dụ như mình đam mê về cái đẹp, về thời trang, nhưng chưa chắc đấy đã là một cái khả năng mà nó tốt hơn rất nhiều người, nhưng mà bởi vì nó là sở thích của mình, nó là đam mê của mình, cho nên là nó hoàn toàn được xứng đáng để mà mình nuôi dưỡng. Thì với Cam cũng thế, lúc từ bé bọn mình đã thấy là Cam rất là thích vẽ vời, rất là thích cầm bút để mà tô vẽ. Lúc đấy thì thực sự là những bức tranh của Cam cũng giống như rất nhiều những bạn nhỏ khác thôi, và bọn mình cũng nghĩ rằng là trẻ con mà ai cũng sẽ rất là thích vẽ vời vời, cho nên là bọn mình cũng để thoải mái thôi. Và khi mà Cam muốn đi học những cái lớp vẽ thì bọn mình cũng hỏi Cam là Cam có muốn không, chứ không nhất thiết là con phải biết đàn, biết vẽ, biết múa, biết hát, phải cầm kỳ thi họa, mà chỉ là đơn giản là Cam thích thì bố mẹ sẽ luôn ủng hộ Cam. Và đến ngày hôm nay thì mình nghĩ rằng là về phần của bọn mình thì bọn mình chắc là cũng đã chắp cánh cho Cam một cách rất là đúng đắn, và hy vọng là sau này thì Cam cũng sẽ từ cái bệ phóng này đi và sẽ đi xa hơn, bay xa hơn. Thật ra thì việc mà bạn Cam có một niềm đam mê với vẽ, và sau này bạn Cam có theo cái niềm đam mê đấy không, rồi sống chết với cái niềm đam mê đấy không, thì bọn mình cũng không chắc. Và thật sự bọn mình cũng không muốn tạo cho Cam một cái áp lực nhỏ. Nhưng mà nói gì thì nói mọi người ạ, có niềm đam mọi người ạ, nhưng mà có niềm đam mê thì cũng phải thực tế. Tại vì thật sự là mặc dù có niềm đam mê nhưng mà bọn mình thấy rằng là bạn ấy cũng có cái khả năng, cũng có cái năng khiếu trong cái lĩnh vực này, cho nên là bọn mình cũng ủng hộ rất là hết mình thôi. Đam mê nó như thế nào thì cứ để cho Cam đam mê, còn bố mẹ là những người đã đi trước rồi thì sẽ cố gắng làm sao để cho Cam có thể là đi đúng đường, chứ cũng không có kiểu bị kiểu như là đắm chìm trong đam mê quá mà đôi khi lại kiểu bị phi thực tế quá. Bởi vì thực ra là khi mà mình còn nhỏ thì cái việc mà được sống trong đam mê thì nó là nhất rồi, nhưng mà khi lớn lên thì nó sẽ còn phải có rất nhiều thứ để nuôi cái đam mê đấy nữa. Cộng với việc thật ra là anh nghĩ rằng là có một cái kiểu như là một cái nền tảng hoặc là một cái chỗ dựa ủng hộ ấy, nó cũng sẽ rất là tốt. Ví dụ như là em, niềm đam mê thời trang của em hoàn toàn có bà ngoại của Cam, có mẹ Thanh ủng hộ, đúng không nào? Còn anh thì anh hoàn toàn là có bà ngoại ủng hộ. Đó, cho nên là thật sự là mình nghĩ rằng là người thân cũng sẽ rất là quan trọng. Cho nên là việc mà nhìn thấy được khả năng của Cam và rút ra từ chính cái cuộc sống của vợ chồng mình khi mà vợ chồng mình còn là học sinh, sinh viên trước đây ấy, thì bọn mình cũng muốn chắp cánh cho Cam và hy vọng rằng là trong tương lai thì Cam có thể
cố gắng hơn nữa con ạ. Một cái giải thưởng ấy nó chỉ là một cái cột mốc thôi, chứ nó không phải là cái thành quả cuối cùng mấy Cam. Đó, nó chỉ là một cái cột mốc thôi, và sau này thì mình sẽ chinh phục từng cái cột mốc một, chứ không phải là đạt được một cái giải thưởng xong là xong, đúng không con? Con hiểu mà đúng không? Đó, cho nên là hy vọng rằng là trong tương lai chúng ta sẽ không chỉ đi Pháp, chúng ta sẽ còn đi Ý, chúng ta sẽ còn đi Tây Ban Nha, đi được nhiều nơi hơn nữa, để mà Mỹ, ok, để mà biết đâu đấy tác phẩm của Cam được nhiều nơi hơn. Ok. Nói chung là rất là vui, tức là trước đây thì khi mà bọn mình đi du lịch ấy thì bọn mình cũng nghĩ là Cam còn quá là bé để đi theo bố mẹ đến những cái nơi mà xa quá như là châu Âu hay là xa hơn nữa là những cái châu lục khác. Thế nhưng mà khi mà cho Cam đi như thế này thì Cam nói với mẹ là kiểu như là Pháp đẹp thật mẹ nhờ. Xong rồi những bức tranh mà nổi tiếng mà Cam muốn xem thì nó lại không phải chỉ có ở Pháp mà còn có ở Ý các thứ này, và Cam bảo là Cam cũng sẽ muốn đến những cái nơi như thế. Và bọn mình sẽ nhận ra là bây giờ cái hành trình mà đi khám phá thế giới của bọn mình thì không cần phải đợi Cam lớn nữa, mà chúng mình đã bắt đầu cùng nhau đồng hành, cùng nhau có những cái ước mơ, có những cái mục đích để mà mình đặt chân đến những cái nơi đấy nữa rồi. Và đấy là cái điều mà bọn mình rất là vui, rất là hạnh phúc mà bọn mình muốn ghi lại trong cái chuyến đi Pháp này. Thực ra chuyến đi này thì bọn mình không có kiểu như là, nó cảm giác nó không biết là khi mà mọi người xem video mọi người có cảm thấy được cái điều đấy không, nhưng mà đối với riêng bản thân bọn mình thì bọn mình cảm thấy nó khác rất là nhiều những cái chuyến đi du lịch khác. Nó làm cho bọn mình cảm thấy rằng là rất là có cái sự kết nối và kiểu kết nối cái đam mê với nhau ấy, kiểu thấy Cam được sống với cái đam mê của Cam, và Cam cũng được nhìn thấy bố mẹ đang sống với cái đam mê của bọn mình, đấy là được đi đây đi đó, được khám phá. Rồi bố sống với là đam mê chụp ảnh, quay chụp nhé các thứ, mẹ vì với kiểu thời trang phối đồ nhé các thứ. Nói chung là rất là vui. Nói chung là vlog này rất là đặc biệt đấy mọi người. Cam vui không Cam? Vui nhỉ? Ok. Bố hy vọng rằng là sau này Cam cứ cố gắng và kiểu quyết tâm hơn nữa nha. Ok. Kết quả như thế nào thì thực sự nó cũng không quá quan trọng đâu, quan trọng là cái hành trình cũng như là cái quá trình mà con nỗ lực ấy, nó quan trọng hơn cái kết quả rất là nhiều con ạ. Kết quả không. Kết quả bằng không á, kết quả bằng không thì lúc đấy mình sẽ phải tính lại đấy. Chứ kết quả nỗ lực mà kết quả bằng không thì lúc đấy nó cũng hơi sai nè. Ok. Không. Hả? Không. Ok. Ok. Sau chuyến đi này thì bọn mình sẽ còn một vài những chuyến đi khác mà bọn mình nghĩ là sẽ rất là thú vị, đặc biệt là cho cả gia đình luôn. Cho nên là hẹn gặp lại mọi người trong những lần sắp tới của chúng mình nhá. Mình sẽ cố gắng truyền tải cho mọi người thật là nhiều những cái hình ảnh. Tại vì là clip này thì bọn mình muốn lưu giữ càng nhiều khoảnh khắc càng tốt đấy mọi người. Chắc là cứ bye bye nhau trước ha. Và nếu mà mọi người đã xem đến đây rồi thì chắc là mọi người hãy cho bọn mình một biểu tượng màu sắc. Trong mình biết là các cái icon thì nó có rất là nhiều màu sắc, có thể là trái tim màu sắc, có thể là những cái hình tròn màu sắc, hay bất kỳ một cái biểu tượng nào mà mọi người thì muốn để lại ở dưới cái vlog này thì mọi người cứ comment ở bên dưới nhá. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem hết cái vlog này. Và nếu mà mọi người thích hay là mọi người có những cái điều gì muốn gửi gắm với gia đình thì mọi người cứ comment ở bên dưới nhá. Cảm ơn mọi người rất là nhiều và hẹn gặp lại mọi người ở những vlog tiếp theo. Bye bye.